trong đây nói trong không giống nhau à? Đâu có ai không có ông tàu gấu trắng chất xá. Rồi lần đầu tiên anh ra đây đi đảo này ha.
Sao con không cho ba mượn mà cho mở mượn? Thả nó đang lên vô gì Quân? Trời, lộn lên vô gì nào nó mới vô tới đây trời. Có chịu phạt không bạn? Nãy cho nhìn con. Lấy cây con. Anh lại Khách sáng rồi chị. Thì em đâu có rồi. Khách sáng đi chị. thực